Mấy nay mình đi đâu mình cũng thấy cái video kiểu như thế này nè anh chị. Đó là video mà cắt trái cây nè. Ở trên TikTok có một kênh họ làm kiểu như thế này. Ví dụ như cắt trái dâu nè ha, rồi cắt những cái trái blueberry nè. Cơ bản là nhìn nó giống giống nhau hết ha anh chị. Là cái kiểu như trái cây nó làm từ thạch, rồi nó làm từ đá, nó trong suốt ha. Cắt ra và nhìn rất là đẹp ha. Những video kiểu như thế này á đang khá là nhiều view anh chị, có những video 5-6 triệu view ha. Lấy ví dụ như video này 5 triệu view nè, video này 6,4 triệu view nè, video này 3,7 triệu view, 25 triệu view ha, rất là nhiều ha. Những cái video như thế này á làm rất là đơn giản, và trong video hôm nay á Tuấn sẽ hướng dẫn cho anh chị cách để chúng ta làm những video như thế này với chi phí rẻ nhất để chúng ta có thể xây kênh, chúng ta có thể làm nhiều thứ mà anh chị muốn ha. Chúng ta sẽ phân tích thử ha, chúng ta có thể tạo ra bằng hai cách. Cách thứ nhất là chúng ta sẽ tạo từ văn bản trở thành video luôn. Cách thứ hai là chúng ta sẽ tạo từ hình ảnh trở thành video. Thì nếu như cách thứ nhất á, nếu mà anh chị tạo từ văn bản trở thành video á, chúng ta có thể sử dụng công cụ là Vel3. Để mà sử dụng được công cụ Vel3 thì chúng ta cần có tài khoản Google AI trước ha. Thì anh chị vào đường link phần mô tả ha. Chúng ta có thể đăng ký một tài khoản dùng thử ở đây ha anh chị. Khi mà anh chị vào đây rồi anh chị sẽ thấy có hai gói là Google AI Pro và Google AI Ultra nè. Gói Google AI Pro á thì chúng ta có thể sử dụng Vel3 ở một cái mức độ giới hạn thôi anh chị. Còn ở gói Ultra thì chúng ta có thể sử dụng nhiều hơn ha, có 12.500 credit nè. Đương nhiên thì cái nào nó cũng có mức giá đó anh chị. Nếu như chúng ta sử dụng gói AI Pro thì tháng đầu tiên chúng ta sẽ được miễn phí ha. Còn gói Google AI Ultra thì 3 tháng đầu tiên mỗi tháng là 3 triệu, còn cái tháng thứ tư trở đi thì là 6 triệu ha. Bây giờ mình sẽ đăng ký sử dụng thử một gói Google AI Pro ha. Mình sẽ bấm vào Start Trial ở đây. Nó hiển thị ra cái gói này chúng ta nè ha, và tháng đầu tiên thì miễn phí ha, tháng thứ hai trở đi thì 489.000. Chúng ta bấm vào Get Google AI Pro nè. Agree ha. Ở đây chúng ta sẽ điền credit card hoặc là PayPal ha anh chị. Ví dụ như đây mình sẽ điền là credit card nè. Ok ha, sau khi mà chúng ta đã điền xong thông tin á thì anh chị sẽ thấy đây nè là bạn đã được đăng ký, bạn đã được subscribe gói Google AI Pro ha. Khi mà đăng ký thành công rồi anh chị vào trang web của Gemini ha, gemini.google.com ha. Chúng ta sẽ chọn đây model là 2.5, và khi mà anh chị rê xuống dưới chúng ta sẽ thấy có một cái mục là video. Nhưng mà khi mà chúng ta bấm vào video này á thì anh chị thấy có một dòng nhỏ nhỏ ở dưới á, đó là Generate with Vel 2, tức là chúng ta chưa có thể sử dụng Vel 3 ở trong tình huống này ha. Để mà có thể sử dụng được Vel 3 trong gói Google AI Pro này á thì anh chị phải chuyển VPN máy tính của chúng ta về Mỹ ha anh chị. Hiện tại nếu mà chúng ta sử dụng Việt Nam thì chỉ có thể sử dụng Vel 2 thôi ha. Để mà chúng ta chuyển VPN về Mỹ thì có rất là nhiều cách ha. Và trong video mà mình ghim với phần mô tả mình đã hướng dẫn cho anh chị cách để chúng ta đăng ký một app, chúng ta chuyển VPN về Mỹ ha, hoặc là chúng ta cài những extension chúng ta đăng ký về Mỹ ha, để chúng ta có thể sử dụng Vel 3 ha. Anh chị chỉ cần bật cái đó lên ha, và chúng ta sẽ gõ câu rơm giống như trên màn hình anh chị sẽ thấy ha. Ở trong câu rơm này á nó có một cái từ mình đánh dấu màu đỏ đó, thì cái từ đó anh chị chỉ cần thay thế thành vật liệu nào mà anh chị muốn cắt thôi ha. Ví dụ như trái dâu thì anh chị để là strawberry nè, hoặc là trái chanh thì là lemon chẳng hạn, hoặc là một cục đá thì là stone giống như mình đang để ha anh chị. Những cái từ này rất là đơn giản ha, chúng ta có thể dùng Google Translate chúng ta dịch và chúng ta đưa vào đây ha. Các thành phần khác á, chúng ta không cần phải thay đổi gì hết anh chị, và chúng ta có thể tạo ra một cái video giống như thế này. Nên anh chị sẽ thấy ha, rất là đơn giản ha, chúng ta có thể tạo ra một video như thế này và rất là đẹp ha anh chị. Với con rơm đó anh chị có thể thay đổi thành bất kỳ thành phần nào chúng ta muốn ha. Ví dụ như mình sẽ sửa thành một cái diamond nè, tức là một cái viên kim cương chẳng hạn. Đấy anh chị sẽ thấy ha, rất đẹp ha. Đây nó sẽ cắt cho chúng ta. Con rơm này mình sẽ để dưới phần comment ha, để anh chị có thể vào đó chúng ta lấy, và chúng ta chỉ cần thay thế thành phần mà mình đã đánh dấu đỏ như mình nói rồi ha anh chị. Và chúng ta có thể làm được cái video này rồi, rất đơn giản thôi. Nhưng mà ở trong Vel3 này á thì hiện tại gói Google AI Pro chúng ta chỉ mới có thể sử dụng free một tháng đầu tiên thôi. Tháng thứ hai chúng ta phải đăng ký để mà chúng ta có thể sử dụng, đâu đó thì hơn gần 500.000 một tháng anh chị. Còn nếu chúng ta muốn đăng ký sử dụng gói Ultra thì nó sẽ cao hơn thôi. Đương nhiên chúng ta sẽ sử dụng nhiều hơn ha. Đó là cách thứ nhất để chúng ta có thể làm ra video như thế này, từ văn bản trở thành video ha. Còn cách thứ hai á, đó là chúng ta sẽ chuyển từ hình ảnh sang video ha anh chị. Thì để mà chúng ta tạo từ hình ảnh sang video á, thì đầu tiên chúng ta sẽ tạo từ văn bản sang hình ảnh, sau đó thì chúng ta sẽ chuyển từ hình ảnh đó sang video ha. Cái cách thứ hai này á, thì chúng ta có thể tạo ra video nó không đẹp bằng cách thứ nhất, nhưng mà chi phí nó sẽ rẻ hơn khá là nhiều anh chị, bởi vì Vel3 thì cũng khá là đắt ha. Ở cách thứ hai này chúng ta có thể sử dụng các công cụ miễn phí luôn để chúng ta tạo ha anh chị.
Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho anh chị bước đầu tiên, đó là tạo từ văn bản sang hình ảnh ha. Để mà tạo từ văn bản sang hình ảnh, anh chị có thể dùng rất là nhiều công cụ ha, nhưng mà công cụ chi phí rẻ nhất và chúng ta có thể sử dụng thử đó là anh chị hãy sử dụng công cụ là Ideogram ha. Đường link mình sẽ để ở phần mô tả ha. Chỉ cần vào ideogram.ai là chúng ta có thể sử dụng được ha. Anh chị chỉ cần đăng nhập một tài khoản Google vào đây ha, và anh chị sẽ thấy ở đây mình đã tạo trước một số hình ảnh chúng ta có thể sử dụng và chúng ta tạo thành video ha. Với hình ảnh như thế này ví dụ như đây là hình ảnh mà cắt quả dứa đi, anh chị sẽ thấy nè, hình ảnh khá đẹp ha. Và câu rơm anh chị sẽ thấy trên màn hình ha. Anh chị chỉ cần thay đổi các thành phần mà mình để màu đỏ đó thành những thành phần mà chúng ta mong muốn là được. Thì câu rơm này mình sẽ để dưới phần comment ha. Anh chị sẽ xuống dưới anh chị lấy ha. Và bây giờ chúng ta sẽ sử dụng câu rơm này như thế nào? Đầu tiên chúng ta sẽ copy câu rơm đó lại đây. Chúng ta sẽ chọn vào đây tỷ lệ hình ảnh là 9:16 ha, hoặc là 16:9 tùy vào kênh chúng ta xây ha. Short thì chúng ta sử dụng là 9:16 ha. Và chúng ta sẽ thay đổi cái từ ngữ ở trong đây. Ví dụ ở đây mình sẽ thay đổi là thành trái dâu chẳng hạn, là strawberry nè. Những cái từ này rất đơn giản ha, nếu chúng ta không biết chúng ta cứ qua Google Translate chúng ta lấy anh chị. Ví dụ như trái dâu ở đây thì chúng ta sẽ tiếp tục thay vào cái chữ pineapple đây nè. Chúng ta sẽ thay vào trái dâu. Và trái dâu thì chúng ta sẽ thay cái màu sắc nó một chút ha. Ví dụ như ở đây là màu đỏ đúng không? Thì mình sẽ thay vào đây cái màu hồng chẳng hạn. Đấy, pink ha. Và chúng ta chỉ cần bấm vào generate ha. Thì cứ như vậy ha, chúng ta sẽ sử dụng các câu rơm đó, chúng ta thay thế các thành phần trong đó, thành phần nào mà anh chị muốn chúng ta cứ thay thế và chúng ta sẽ tạo ra được cái phần hình ảnh đầu tiên với Ideogram. Trong công cụ này mỗi ngày anh chị có thể tạo được 12 hình ảnh ha, tức là mỗi lần nhập rơm chúng ta sẽ tạo 4 hình ảnh và chúng ta sẽ tạo được 3 lần như vậy miễn phí ha anh chị. Đương nhiên khi mà anh chị cần dùng nhiều, anh chị có thể đăng nhập một tài khoản Gmail khác hoặc là chúng ta nâng cấp lên ha. Ví dụ như đây là cái trái dâu, nó đã tạo ra cho mình một cái hình ha, rất đẹp ha. Chúng ta chỉ cần nhấp vào cái hình đấy và chúng ta nhấp vào cái nút 3 chấm đây nè. Anh chị bấm vào download ha. Đấy, chúng ta đã lưu được cái hình ảnh nó về ha. Sau đó chúng ta sẽ chuyển hình ảnh này trở thành video ha anh chị. Và chúng ta sẽ vào Clean AI nè. Chúng ta sẽ chọn ở đây là Clean 2.1. Anh chị sẽ chọn Clean 2.1 ha, không chọn là 2.1 Master ha. Bởi vì 2.1 Master thì 100 credit cho một lần rất là cao ha. Còn Clean 2.1 này thì nó chỉ tốn đâu đó khoảng 35 credit thôi ha anh chị. Mình sẽ chọn 2.1 nè. Chúng ta sẽ chuyển sang là Image to Video ha. Chọn ở đây là RAM ha. Và chúng ta sẽ kéo cái hình ảnh mà chúng ta đã tải về ha. Ví dụ như mình sẽ kéo hình ảnh mình lên đây. Đây là hình ảnh mà trái dâu chúng ta đã tạo trong Ideogram đúng không? Ở cái phần rơm này đó, chúng ta sẽ điền cái phần rơm, anh chị sẽ thấy ở trên màn hình ha. Phần rơm này nó sẽ tương tự với lại ở trong Ideogram nhưng mà nó có thêm một đoạn nữa anh chị. Phần rơm này mình sẽ để với phần comment ha, anh chị chỉ cần vào đó anh chị lấy ha. Tức là chúng ta sẽ có hai phần rơm. Phần rơm đầu tiên chúng ta sẽ sử dụng Ideogram chúng ta tạo hình ảnh. Phần rơm thứ hai là chúng ta sẽ sử dụng Clean AI để chúng ta biến hình ảnh nó thành video ha, rất là cơ bản ha. Và chúng ta cũng chỉ cần thay đổi các thành phần giống như mình đánh dấu màu đỏ ra đây nè, thành cái thành phần nó tương ứng với phần hình ảnh là được ha anh chị. Ok ha, sau khi mà chúng ta đã điền cái phần rơm đó rồi thì ở đây là anh chị sẽ thấy có cái phần là sound effect ha. Tức là chúng ta muốn tạo cái phần video đó nó có thêm cái phần âm thanh tiếng cắt cái loại trái cây đó hay không ha. Nếu mà chúng ta muốn thì chúng ta bật dấu xanh lên, còn nếu chúng ta không muốn thì chúng ta tắt nó đi ha. Phần negative rơm này anh chị không điền cũng được ha. Phần dưới này là phần quan trọng nhất nè. Ở đây sẽ có hai dạng để chúng ta tạo là standard mode hoặc là professional mode ha. Thì chúng ta nên chọn professional mode, nó sẽ tốn credit nhiều hơn một tí nhưng mà nó tạo ra video nó bám sát cái cậu rơm nữa anh chị. Nó hiểu cậu rơm hơn, nó tạo ra cái video nó cắt trái cây xuống nhìn nó mới đẹp ha. Ở đây anh chị có thể tạo ra video 5 giây hoặc 10 giây ha. Mỗi lần chúng ta tạo sẽ mất 35 credit nè, mình chỉ cần bấm vào đây thì nó sẽ tạo ra video ở đây và nó đâu đó mất khoảng 1 phút để chúng ta tạo ha. Đương nhiên là khi chúng ta sử dụng trong Clean AI anh chị sử dụng gói miễn phí vẫn ok. Nhưng mà khi chúng ta tải về nó sẽ có cái logo của Clean AI ở dưới, anh chị sẽ thấy ở đây có cái logo nhỏ nhỏ vậy nè. Đấy, Clean AI 2.1 ha, chúng ta sẽ thấy logo như vậy. Chúng ta muốn bỏ logo thì chúng ta bắt buộc phải nâng cấp gói lên ha. Ok ha, chúng ta đã có kết quả rồi và đây là kết quả nè, anh chị sẽ xem thử ha. Rất đơn giản ha, với hai cái mẫu rơm như này chúng ta có thể tạo ra một cái trend rất là dễ dàng ha anh chị. Anh chị chỉ cần hai công cụ là Ideogram và Clean AI ha. Hai công cụ này chi phí cũng khá rẻ ha. Nếu như anh chị tạo thử một vài video mà anh chị thấy nó ok thì anh chị có thể đầu tư VO3 chúng ta tạo cho nó tốt hơn nữa ha. Còn nếu mà chúng ta thấy nó không ok thì thôi anh chị. Ok anh chị, đó là hai cách
mà mình nghĩ anh chị có thể sử dụng để chúng ta tạo ra những dạng video như thế này, rất là hữu ích cho anh chị có thể dùng để xây kênh ha anh chị. Hai phần rơm tạo hình ảnh và tạo video mình sẽ để phần comment ha, anh chị chỉ cần vào đấy chúng ta thay thế cái loại trái cây, chúng ta thay thế cái phần màu sắc là ok ha, tạo ra kết quả rất là nhanh chóng và dễ dàng ha. Và đừng quên subscribe kênh của mình ha, để chúng ta sẽ giải mã thêm những cái trend mới trong tương lai ha anh chị. Bye bye anh chị, bye, chúng ta sẽ hẹn gặp lại.